Đây vừa vô á là mình có cái audio tour nha. Đây, cái này là audio tour thì mình tới đó mình có nút play nè, mình có nút chỉnh lớn chỉnh nhỏ nè. Trên mỗi một cái bảng á, một cái máy bay hay cái gì á, mình tới mình scan nó một cái, xong mình bấm một cái là mình sẽ nghe được là nó sẽ nói về cái gì, về cái máy bay đó, về cái sự kiện năm đó, về những cái thông tin mà hữu ích trong cái viện bảo tàng này nha. Wow, coi như là bây giờ mình đã bước vô trong lòng cái hàng không mẫu hạm đó rồi. Cái tầng này thì mình không biết là trong quá khứ họ làm cái gì, nhưng mà giờ đây họ trang trí những cái mẫu máy bay á. Wow, đây là những mẫu máy bay này là F4 nè, F4 Wildcat. Mẫu này là chắc cũ lắm rồi. Những mẫu máy bay chiến đấu khá cũ. Để mình coi thử coi họ là nói về cái gì nha. Đó, đây mình có một cái bản đồ, một gọi cái timeline. Timeline là cái khung thời gian đó, về cái cuộc cái thời gian mà suốt thời chiến tranh đó của cái tàu USS Midway này nó tham gia nha. Năm 1941 đó là tháng 12 ngày 7 tháng 12 1941 nè, cái trận Trân Châu Cảng á là có là Nhật đánh Mỹ nha. Rồi có rồi năm 1941 đó là tổng thống nè, Franklin Roosevelt nè là ký hiệp định kêu lộn ký không biết ký cái gì nữa. Nói chung là Mỹ đánh với Nhật đó. Đó, rồi bắt đầu chiến tranh năm 42 đánh quá trời luôn. Nói chung là cũng này là mình nói sơ lược thôi nha, đây nó dài lắm. Thì họ nói nè, mấy giờ là máy bay nó tiến công, mấy giờ là nó đánh. Đó thì tới năm 1942 á, là tháng 6 năm 1942 á, là kết thúc cuộc chiến giữa Nhật với Mỹ. Thì nước Nhật là chịu thiệt hại là nặng nề nha. Số người chết tử vong là lên tới 3.000 nữa, mà số máy bay mà Nhật lost là tới gần 300 chiếc lần. Đây. Thì sau đó là tàu USS Midway á, là tiếp tục cuộc hành trình đó là phục vụ trong quân đội suốt thời kỳ chiến tranh lạnh luôn. Cái đó là cái quan trọng nhất nha. Họ phục vụ suốt trong thời kỳ chiến tranh lạnh luôn. Cho tới năm 1992 họ mới nghỉ. Thì tới năm 2004 á, họ mới mở cái cửa tàu USS Midway á, mới đậu ở San Diego, mới mở cửa cho public vô coi. Thì cái tầm quan trọng của cái hàng không mẫu hạm á, mà trong cái cuộc chiến á, là thứ nhất á, là máy bay nó đậu ở trên đó, nó cất cánh trên đó, nó đáp được trên đó. Và một trong những cái quan trọng nhất á, là nó có thể phóng tên lửa từ tàu hàng không mẫu hạm. Cái đó là rất quan trọng nha, nó gọi là rocket launcher đó. Đó, đây là một mẫu bay mà nhìn giống cái màu giống là khá là giống cái chiếc taxi nha. Đó, mình có thể lắc lư nó nè. Tổng trọng lượng của nó là 5.300 pound. Đó, lý do tại sao mình thấy thích nó là tại vì nó là pilot trainer, có nghĩa là máy bay dành cho mấy ông mà mới tập lái á. Như là hồi trước mình có review cái viện bảo tàng máy bay ở Seattle á, mấy bạn nhớ không? Có mấy cái bài đầu tiên á, mình nói cái dân chơi mới dám bay cái đó. Cái này á, là dành cho mấy người mới tập lái. Đây là có đèn đàng hoàng, đèn như đèn taxi luôn. Đây. Đó, mỗi lần nó quẹo trái quẹo phải nó xi nhan này nè nó. Đó, lý do tại sao hôm nay mình thích nó, tại mình bận cái áo màu giống màu của nó, khá tiệp với màu của nó. Đây có ống bô nè, ống bô máy bay hay gì nè. Đây, bánh này cũng còn khá mới. Đây là mẫu máy bay khá độc đáo nha các bạn, khá độc đáo. Đây cánh nó gặp lại, đây cánh này nó gặp lại và xòe ra, khá độc đáo. Đây là mẫu máy bay ném bom. Thì mình có đọc sơ là cái mẫu máy bay này họ có thể là đem theo ngư lôi, đem theo bom, đem theo tên lửa. Các bạn thấy không, đây là một quả ngư lôi nè. Mình tại sao biết cái này ngư lôi, đó là tại nó đề ở ngoài là ngư lôi chứ sao. Với thứ hai là đó, các bạn thấy nó có cái chong chống quạt á, cái chong chống đỏ đằng sau á. Khi mình ném á, có nghĩa là mình định vị được cái tàu ngầm của đối phương á, mình ném thẳng xuống và nó cắm đầu xuống. Cái tầm nổ của này chắc cũng lớn lắm nha, một cái mà nó to quá trời luôn. Đây, mình quay cái bụng của nó nha, để mình quay cái bụng của nó cho các bạn coi. Đó, nó có thể carry nguyên một cái tên lửa hay bom hay là một trái ngư lôi to như vậy trong bụng của nó. Và đặc biệt cánh của nó có thể gặp lại rất là gọn gàng. Bây giờ là các bạn thấy không, mình là đậu xe ở khu Việt Nam á, xe mình đậu vô á là mình sợ qua quẹt cái xe kế bên đúng không, mình phải xếp hai kiến mình lại. Thì máy bay ở đây lịch sự lắm, nói chung là Mỹ mà lịch sự lắm, nó đậu xuống là nó cất hai cánh lên liền. Đó, thấy không, đậu xuống là gặp hai cánh lên, chứ không anh đi anh quẹt tùm lum bảo hiểm ai đền. Lại coi chút xíu nha. Wow,
Mẫu đây là mẫu báo đen, phục vụ cho tới tận năm 1950. Là máy bay này là súng nè, súng nè, thấy cái nòng súng không? Nòng súng bắn anh. Súng này bắn hồi là đỏ nòng luôn á. Đây, máy bay này nặng 18.000 pound nha, 18.000 pound. Bên hông nè, bên hông thế chiến thứ nhất, các bạn thấy không? Tên lửa nè, mỗi bên đó là carry 3 quả tên lửa rocket á, không biết tiếng Việt kêu là cái gì, mình không biết là tiếng Việt kêu là cái gì, nhưng mà nó đi là 5.0 rocket nè. Cái này là bắn mỗi bên mỗi cánh là 3 quả, 2 cánh là 6 quả. Đó, mình đang đứng trên cái đường băng nha, đường này là đường băng nè, mình chạy cái là mình bay lên chiu. Máy bay quân sự nó khác máy bay thương mại nha. Máy bay thương mại họ cần một cái đường băng rất dài để chạy nó lấy đà. Còn máy bay quân sự là họ chỉ cần một khoảng ngắn thôi để họ lấy đà, họ cất cánh lên liền. Đó, ở trên không nè. Đó, hiện nay nó có mấy cái máy bay nó đang quảng cáo kìa, quảng cáo bia, quảng cáo gì kìa. Wow. Đây là mình quá đã luôn, một cơ hội quá tuyệt vời để thấy những cái máy bay chiến đấu từ thời Thế chiến thứ nhất, nhưng mà tới giờ nhìn vẫn còn đẹp. Đó, đây là mẫu máy bay F-14 nha. F-14 hiện nay là có một số mẫu như mẫu F-22, mẫu F-16 vẫn còn đang phục vụ trong không quân Hoa Kỳ nha. Mấy mẫu mà F-14, 16 này là nó bay rất nhanh nha, nó gọi là top speed của máy bay á. Thì nó có tên lửa nè, ngư lôi nè, có torpedo ở bên hông á là ngư lôi nè, tên lửa. Thì cái cánh đó các bạn thấy không? Chính vì nó bay rất là nhanh. Cái máy bay này nặng, để mình coi lại coi nặng bao nhiêu phao. Cái máy bay này nó nặng 75.000 pound. 75.000 pound là khá là nặng, rất là nặng, mà tại một cái hơi trung bình thông thường nó chỉ nặng 5.000 pound thôi, thì máy bay này 75.000 pound mà nó bay với một tốc độ đó thì bởi nên nó cần những cái cánh nó thiết kế rất là đặc biệt. Đó, các bạn thấy nó thon mà nó dài, cái cánh nó ngắn, nó ép vô 2 phần bên cái thân sau, chứ nó không có sải dài ra giống như những cái máy bay thương mại. Wow, quá khủng khiếp. Đây là một mẫu máy bay mà ném bom nha, ném bom mà chiến đấu luôn, mẫu A1 Skyrider. Thì cái mẫu này là có tham gia chiến tranh Hàn Quốc với chiến tranh Việt Nam. Thì các bạn có thể thấy được bên hông của nó carry rất là nhiều bom. Đây là không, mình thấy là 6 trái rồi, có một trái to với đây là 7. Mà nó có những cái khẩu súng nữa nè, đây là những cái khẩu súng mà có thể chiến đấu. Nó tham gia chiến trường Việt Nam với chiến trường ở Hàn Quốc nha. Wow, một mẫu máy bay khá to, nặng 18.000 pound nha, nặng 18.000 pound. Một người lái thôi, một người lái. Wow, chiếc máy bay khá khủng khiếp các bạn. Cái này nó khác với cái viện bảo tàng hôm bữa mình đi với Seattle. Seattle là họ nói về lịch sử ngành máy bay. Boeing thì giống như máy bay thương mại, còn ở đây mình là sau lưng mình là một dàn máy bay chiến đấu, họ phục vụ trong chiến tranh hết. Ví dụ như mẫu này là mẫu F4 nè, bay rất nhanh nha. Những mẫu F, những mẫu MiG là bay rất nhanh. Đây là máy bay F4, xa xa các bạn thấy cái thằng ri đó không? Thằng ri đó là F18 á. F18 bay cùng những tốc độ và siêu thanh đó, là chuyên phục vụ trong chiến tranh, là gồm bắn rải bom đủ kiểu hết. Đây một mẫu máy bay F8 nặng 54.000 pound. Wow, quá đẹp. Nãy giờ bên đó là mình thấy các máy bay phản lực, coi như những máy bay mà lực lượng phản ứng là khá nhanh. Khi mà có sự kiện gì đó thì các bạn coi những cái phim giống như Godzilla hay những cái phim mà chiến tranh á, khi mà đụng chuyện cái là máy bay F giống như F18, F16, F14 này nè, những cái máy bay mà bay cực nhanh đó, họ sẽ cất cánh ngay lập tức để họ phản ứng liền. Còn sau lưng mình bây giờ nguyên một dãy này là của lực lượng Navy là hải quân á, là họ là gồm những máy bay trực thăng. Thì mình quay cho các bạn coi cái máy bay trực thăng này nó khác gì với mấy cái dàn bên này nó đậu phản lực nha. Đây là một mẫu máy bay cứu hộ nha, một mẫu máy bay cứu hộ thiết kế giống như tàu ngầm vậy, 2 cánh quạt, một cánh trước, một cánh sau. Họ sử dụng để cứu hộ những cái trên mặt biển á, họ đem ra họ cứu hộ. Và kế bên có một cái mẫu mà gọi là chống tàu ngầm, một máy bay chống tàu ngầm và kim luôn cứu hộ của lực lượng hải quân số hiệu 52. Thì mình lại đây mình có thể thấy được cái bên trong cái máy bay nè, những người lính họ ngồi ở bên trong đó, họ sử dụng những cái đồ dụng cụ cứu hộ. Thì này mình thấy ngồi được 1, 2, 3, 4, 5 người ngồi. Và họ có neo, họ có băng ca, họ có bên trong có những cái chỗ mà cho mình nghĩ là khi mà cứu hộ nằm
Thì đa phần những máy bay này trong trong những cái cuộc chiến này thì mình thấy hai cánh quạt, nãy giờ mình thấy hai cánh quạt là nhiều, một cánh ở chính và một cánh phụ ở đằng sau.